Luật sư khẳng định ca sĩ Thủy Tiên làm từ thiện không sai luật. Luật sư Phạm Thanh Hiếu khẳng định việc làm từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên hoàn toàn là đúng luật, và những ý kiến cho rằng ca sĩ Thủy Tiên vi phạm pháp luật chỉ là sự hiểu sai về quy định của pháp luật mà thôi. Thời gian qua thì có rất nhiều ý kiến cho rằng ca sĩ Thủy Tiên nhận tiền từ thiện của người dân để ủng hộ đồng bào miền Trung đang gặp bão lũ là vi phạm pháp luật. Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với luật sư Phạm Thanh Hiếu, đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh nhằm giúp đỡ mọi người hiểu rõ về vấn đề này như thế nào. Một số người cho rằng theo khoản 3 điều 5 Nghị định 64/2008 NDCP thì ngoài các tổ chức đơn vị như là Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, cơ quan thông tin đại chúng của trung ương và địa phương thì không một tổ chức đơn vị cá nhân nào được quyền tổ chức tiếp nhận tiền, hàng cứu trợ. Do đó thì việc ca sĩ Thủy Tiên nhận tiền từ thiện của người dân để ủng hộ đồng bào miền Trung là vi phạm pháp luật. Quan điểm trên có đúng hay không thưa luật sư? Luật sư Phạm Thanh Hiếu trả lời, theo Nghị định 64/2008 NDCP quy định về tổ chức vận động, tiếp nhận, phân phối và sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện của các tổ chức cá nhân trong nước và ngoài nước, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai xảy ra trong và ngoài nước, khắc phục hậu quả do hỏa hoạn, sự cố nghiêm trọng, hỗ trợ bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo trong các quỹ chương trình từ thiện do nhà nước, đoàn thể, quỹ xã hội, quỹ từ thiện đứng ra tổ chức. Còn việc cá nhân nói chung thì ca sĩ Thủy Tiên nói riêng nhận tiền đóng góp tự nguyện từ người khác để làm từ thiện thì không thể sử dụng Nghị định 64/2008 NDCP để điều chỉnh. Do đó thì căn cứ theo Nghị định 64/2008 NDCP để cho rằng ca sĩ Thủy Tiên vi phạm pháp luật là không đúng và thể hiện sự hiểu sai về quy định của pháp luật. Vậy thì trường hợp của ca sĩ Thủy Tiên nhận tiền đóng góp của người dân để cho đồng bào miền Trung trong thời gian qua sẽ được điều chỉnh bởi văn bản pháp luật nào? Luật sư Phạm Thanh Hiếu trả lời, theo tôi trong trường hợp này sẽ áp dụng các quy định của Bộ Luật Dân sự năm 2015. Người dân tự nguyện gửi tiền cho ca sĩ Thủy Tiên với mong muốn nhờ ca sĩ Thủy Tiên chuyển số tiền này cho đồng bào miền Trung đang gặp hoàn cảnh khó khăn do bão lũ gây ra, và ca sĩ Thủy Tiên đã nhận tiền và thực hiện đúng. Như vậy có thể thấy người dân tự nguyện gửi tiền cho ca sĩ Thủy Tiên là bên tặng cho tài sản, đồng bào miền Trung đang gặp hoàn cảnh khó khăn được nhận tiền từ ca sĩ Thủy Tiên là bên được cho tài sản, còn ca sĩ Thủy Tiên chỉ là người giữ vai trò trung gian, có thể gọi là người bên tặng cho tài sản ủy quyền làm thay. Rõ ràng thì trong các bước nêu trên, từ việc người dân gửi tiền cho ca sĩ Thủy Tiên đến việc Thủy Tiên giao tiền từ thiện tới tay đồng bào miền Trung đang gặp hoàn cảnh khó khăn đều là tự nguyện và không có sự lừa dối, mà đó là nghĩa cử cao đẹp và hoàn toàn có lợi cho xã hội, nên không thể nói rằng ca sĩ Thủy Tiên vi phạm pháp luật. Vâng thưa luật sư, nếu trường hợp một người nào đó nhận tiền từ thiện do nhà hảo tâm quyên góp mà không gửi đến đồng bào miền Trung một cách đúng đắn như ca sĩ Thủy Tiên thì có bị xử phạt hay không? Luật sư Phạm Thanh Hiếu trả lời, theo tôi trong trường hợp này thì người giữ vai trò trung gian đã không hoàn thành đúng việc mà người gửi tiền làm từ thiện đã ủy quyền, nên người gửi tiền làm từ thiện có quyền đòi lại tiền đã gửi. Và trường hợp này ở mức độ nghiêm trọng thì người giữ vai trò trung gian có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và sửa đổi bổ sung năm 2017. Ca sĩ Thủy Tiên mình giúp tiền mặt để người dân tái thiết lại cuộc sống sau lũ, vì họ cũng đã được chính quyền và nhiều người giúp đỡ thức ăn. Theo chia sẻ mới nhất của Thủy Tiên đang khiến người hâm mộ đặc biệt chú ý, vào sáng ngày 21 tháng 10, sau hơn một ngày đáp chuyến bay từ Huế về thành phố Hồ Chí Minh, thì Thủy Tiên đã viết tâm thư rất dài để trải lòng sau khi nhận được 100 tỷ đồng quyên góp. Và theo đó thì Thủy Tiên gửi lời cảm ơn đến các mạnh thường quân, các khán giả đã tin tưởng và gửi cho cô số tiền rất lớn để tiếp tục hành trình thiện nguyện của mình. Nữ ca sĩ cho biết, việc cô cứu trợ miền Trung không chỉ là cho tiền người dân chữa cháy ngay lúc này, mà còn để giúp họ khắc phục hậu quả sau lũ và xây dựng lại đường xá và cầu đường. Một số bạn bảo việc mình cho tiền người dân là không nên, vì như vậy là bất cập quá, nên giúp đỡ thức ăn cho họ. Mình cũng rõ ràng quan điểm, mục đích chính của mình là giúp tiền mặt để người dân tái thiết lập lại cuộc sống sau lũ, Thủy Tiên thẳng thắn chia sẻ. Và điều rất đáng chú ý trong tâm thư của mình thì Thủy Tiên đã tiết lộ cô từng có dự định đóng tài khoản cứu trợ. Tuy nhiên thì mẹ ruột của cô đã có lời khuyên gây chú ý. Mẹ Thủy Tiên nhắn nhủ với con gái rằng, thôi con, tiền mình bao nhiêu cho đủ, bao nhiêu người dân còn cực khổ,
mình còn lo giúp đỡ cho nhiều người thì con cứ để đó đi. Không đủ mà giúp người ta xây lại nhà cửa, mua giống làm ăn đâu. Con cứ làm đúng, tự khắc trời Phật sẽ giúp mình, không phải lo. Ngoài ra thì Thủy Tiên cho biết cô sẽ quay trở lại giúp miền Trung trong ít ngày tới. Công chúng xôn xao trước việc Thủy Tiên xin trích quỹ cứu trợ miền Trung giúp 200 lao động Việt. Nữ ca sĩ có động thái trấn an luôn vào ngày. Sau khi mở cuộc thăm dò thì Thủy Tiên tôn trọng ý kiến của công chúng và đã đưa ra quyết định ngay sau đó. Tối ngày 21 tháng 10 thì Thủy Tiên khiến mạng xã hội xôn xao khi đăng tải bài viết xin ý kiến về việc trích quỹ ủng hộ miền Trung để cứu trợ 200 người lao động Việt tại Nhật Bản. Mọi người ơi, Tiên xin phép trích quỹ của mình cho trường hợp này được không ạ? Sư cô rất thân với Tiên đang đi du học ở Nhật. Cô có chia sẻ với Tiên đang phải đi xin tiền khắp nơi để nuôi gần 200 người Việt đi lao động tại Nhật Bản. Và từ tháng 4 đến giờ Covid nên họ mất việc. Giờ lại không được bay về Việt Nam. Họ đang lang thang khắp nơi, không có tiền, không có đồ ăn và không có chỗ ở, Thủy Tiên viết. Và ngay sau khi đăng tải bài viết thì bài viết của Thủy Tiên đã thu hút sự đông đảo sự chú ý và nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều của những khán giả. Và trước hoàn cảnh khó khăn của lao động Việt Nam tại Nhật Bản thì rất nhiều người đã đồng tình và sẵn sàng ủng hộ Thủy Tiên trích quỹ để giúp đỡ cho họ. Tuy nhiên thì phần đông ý kiến lại khuyên Thủy Tiên không nên trích quỹ ủng hộ miền Trung để ủng hộ những trường hợp khác, bởi lẽ số tiền quyên góp của các mạnh thường quân gửi Thủy Tiên mục đích chính là để cứu trợ miền Trung và đây là việc làm cấp bách hơn cả. Và sau khi lắng nghe những phản hồi của khán giả thì Thủy Tiên đã thông báo quyết định của mình. Cô quyết định sẽ không trích quỹ ủng hộ miền Trung mà tự bỏ tiền túi để giúp đỡ 200 lao động Việt Nam có hoàn cảnh khó khăn tại Nhật Bản. Tiên đã đọc ý kiến của tất cả mọi người và sẽ tự trích tiền túi ra để giúp đỡ cho họ. Mọi người yên tâm nhé. Con cảm ơn mọi người đã góp ý ạ. Thủy Tiên chia sẻ trên trang cá nhân của mình. Và quyết định của Thủy Tiên đã nhận được sự ủng hộ của đa số khán giả. Khán giả cũng cho rằng nữ ca sĩ đã chủ động tham khảo ý kiến của công chúng trước khi trích quỹ để đảm bảo tính hợp lý và minh bạch. Thủy Tiên cũng đã tôn trọng ý kiến của công chúng và đưa ra quyết định ngay sau đó và đăng status làm rõ để mọi người có thể yên tâm. Và trong một vài ngày tới thì nữ ca sĩ sẽ tiếp tục hành trình đến miền Trung để cứu trợ và giúp đỡ cho bà con vùng lũ. Đại biểu Quốc hội nói về việc Thủy Tiên làm từ thiện, quy định đã lỗi thời, cần rà soát phải sửa đổi ngay. Đại biểu Lê Thanh Vân cho rằng việc ca sĩ Thủy Tiên làm từ thiện nên được khuyến khích và những tấm gương đó có tính chất lan tỏa trong xã hội rất cao. Hình ảnh nữ ca sĩ Thủy Tiên kêu gọi ủng hộ và trực tiếp nội nước đến vùng ngập lụt trao quà tiền cho người dân các tỉnh miền Trung trong một tuần vừa qua đã nhận được sự đánh giá rất cao của dư luận xã hội. Và bên hành lang Quốc hội sáng ngày 21 tháng 10 và nói về việc ca sĩ Thủy Tiên đi làm từ thiện thì đại biểu Lê Thanh Vân, Ủy viên thường trực Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội cho rằng ai cũng ủng hộ, không ai phản ứng việc này, nhất là trong bối cảnh thiên tai bão lũ đang xảy ra như bây giờ. Và đồng thời khi nhà nước cùng nhân dân chung tay hỗ trợ đồng bào bị thiên tai miền Trung thì nên khuyến khích. Và ông nói rằng hiện nay thì nguồn lực của nhà nước có hạn nên thay vì huy động bằng các kênh khác, hãy để chính người dân với truyền thông lá lành đùm lá rách thực hiện. Việc này không chỉ khơi dậy truyền thống yêu nước, thương nòi mà có tính chất giáo dục hình ảnh tương thân tương ái. Và những tấm gương đó có tính chất lan tỏa rất cao trong xã hội và những từ tiết đó có thể đưa vào giáo trình để dạy cho trẻ nhỏ với tình yêu thương đùm bọc lẫn nhau, ông Vân chia sẻ.